Bí kíp sinh con hay cười, mặt tươi như hoa, người người áp dụng hay chính người thành công. Làm bà bầu, vui vẻ mọi lúc mọi nơi. Nhiều nghiên cứu đã chứng minh tâm lý người mẹ rất quan trọng đối với thai nhi. Theo đó, nếu trong thai kỳ, mẹ hay cười thì em bé sẽ phát triển rất tốt, khỏe mạnh trong bụng mẹ, luôn vui vẻ khi sinh ra hay cười. Ngược lại, nếu mẹ lúc nào cũng buồn phiền, stress, sẽ sinh ra những em bé hay cáu giận, chậm phát triển, thậm chí tự kỷ. Đó là lý do mà người xưa thường khuyên các bà bầu dù gặp chuyện gì cũng hãy cười và cười thật tươi. Ăn sô-cô-la đen thường xuyên. Nhiều mẹ nghĩ bầu bì ăn nhiều sô-cô-la sẽ gây béo phì, không tốt cho cả mẹ lẫn con, nhưng khoa học nghiên cứu hoàn toàn ngược lại. Hơn nữa, các nghiên cứu cũng chỉ ra bà bầu nếu ăn sô-cô-la thường xuyên sẽ sinh ra những đứa trẻ hay cười. Do trong sô-cô-la đen có chứa các chất tự nhiên, có tác dụng làm dịu thần kinh, giúp người mẹ luôn có tâm trạng vui vẻ, hưng phấn, nhờ đó tác động tích cực đến sự phát triển cũng như hành vi của thai nhi trong bụng. Chưa hết, ngoài lợi ích trên, sô-cô-la còn mang lại cho thai phụ những lợi ích tích cực như hạn chế nguy cơ tiền sản giật trong thai kỳ, tăng cường hệ miễn dịch, ổn định huyết áp, tốt cho não, giảm cholesterol. Tuy vậy, các mẹ cần lưu ý chỉ nên ăn sô-cô-la đen loại ít đường hoặc không có đường càng tốt và không ăn quá 200mg sô-cô-la mỗi ngày. Ngủ đủ giấc. Những giấc ngủ ngon, ngủ đủ trong thai kỳ sẽ giúp mẹ có một tinh thần thoải mái, sảng khoái. Và vì vậy, mẹ sẽ cảm thấy cơ thể luôn tràn trề năng lượng, yêu đời hơn. Điều này có tác động rất lớn đến sự phát triển của thai nhi, đặc biệt là về tính cách về sau. Đọc truyện cười, xem phim hài. Khi cảm thấy mệt mỏi, căng thẳng, mẹ hãy xem các bộ phim hài hay đọc truyện cười. Những tiếng cười sảng khoái do phim và truyện mang lại sẽ giúp đầu óc mẹ thư giãn, bớt căng thẳng. Do đó, mẹ hãy luôn thủ sẵn những chuyện vui, xin clip hài bên mình để giải trí bất cứ lúc nào